Chào các bạn, tôi là James Nguyễn. Trong bài này tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách thiết kế một cái name card. Chúng ta cũng hay gọi nó là cái danh thiếp hay là cái card visit á. Mới coi cái tiêu đề video á, và nghe tới đây là chắc chắn có rất nhiều bạn đã bỏ qua và nói là ôi trời ơi, name card thì có gì để học thêm được nữa. Nó chỉ có text với lại mấy cái hình đơn giản thôi mà. Đúng đó, các bạn đó nói đúng. Nhưng nếu bạn nào chịu khó coi video thì chắc chắn sẽ thấy có vài điều các bạn lần đầu tiên nghe nói đến ạ. Nha. Ok, chúng ta vào bài thôi. Name card rất là quan trọng với một doanh nhân hay là một doanh nghiệp. Khi mà có name card á, chứng tỏ là các bạn đã có một cái vị trí khá ở trong doanh nghiệp rồi, hoặc là trong xã hội. Nha. Kích thước của cái name card nó nhỏ gọn, nó có thể dễ dàng để trong túi áo hay là trong ví. Nó chính là cái mà người ta cần khi muốn kết nối với các bạn. Nha. Cái name card á, tuy nó nhỏ lắm, nhưng mà nó cũng có nhiều cái kích thước khác nhau lắm. Dù chúng là cũng không có khác nhau là bao nhiêu nha. Tuy nhiên, cái kích thước chuẩn của nó là 90mm và 55mm. Nó cũng có hai dạng là dạng ngang và dọc. Các bạn có thể nhìn cái thí dụ này. Đây là dạng ngang và đây là dạng dọc nha. Kích thước của nó chiều này là kích thước chuẩn á, chiều này là 90mm và chiều này là 55mm. Rồi, đó là về kích thước. Còn về các cái dạng in á, thì khi mà thiết kế một cái name card á, các bạn cũng cần phải biết sẽ dùng cái phương pháp gì để in nó nha. Có hai cách để in cái name card, đó là in lụa và in máy. Về in lụa đó thì người ta thường dùng các cái hộp name card có bán sẵn và in lên trên nó. In lụa thì thường chỉ có 2 màu thôi, ít khi có tới 3 màu lắm. Thiết kế cái name card cho in lụa thì các bạn nên tô các cái màu chuẩn là CMYK nha, để dễ in tách màu. Còn về in máy, nếu mà in máy thì các bạn tô màu sao cũng được nha, bao nhiêu màu thì tùy thích. Thích màu nào tô màu đó. Thí dụ như mấy cái name card này là in máy thì các bạn thích màu nào tô màu đó. Chứ còn nếu mà in lụa mà gặp mấy cái chuyển sắc như thế này á là khó in lắm nha. Đó, những người in lụa, thợ in lụa tay nghề cao mới in được. Được chưa nào? Ok. Còn về màu cũng vậy. Name card nó cũng có hai cái dạng màu nền đó nha. Là nền màu sáng và nền màu tối. Ở đây tôi lựa cái mẫu mà nền màu sáng hết cho dễ thí dụ thôi nha. Đó. Nhưng mà dù là nền màu sáng hay màu tối thì thiết kế cũng như nhau hết. Cái khác biệt là ở cái công đoạn in thôi. Cho nên các bạn không có cần để ý tới. Name card cũng có hai cái phong cách thể hiện. Một cách là trình bày rất là nhiều chi tiết. Nên nhìn thì thường thấy nó rối lắm. Cách này đó thường thích hợp với các người làm các dịch vụ. Vì họ muốn ghi nhiều cái thông tin trên cái name card của họ nha. Thí dụ này, thí dụ cái name card này là cái thí dụ của nhiều chi tiết. Các bạn thấy rất là nhiều chi tiết ở đây, chỗ này là còn ít đó. Có nhiều người còn ghi đó cả 5-7 hàng nữa ở đây nè nha. Rồi, và một cái phong cách nữa đó là thiết kế đơn giản. Cái cách này thì thích hợp với lại các cái công ty hay là các doanh nhân, dễ được nhận ra vì truyền thông hay nói tới họ. Thí dụ cái mẫu ở bên này này là cái mẫu thí dụ của thiết kế mà đơn giản đó. Các bạn thấy nó rất đơn giản, thấy không? Nó chỉ có logo của công ty và vài hàng chữ thôi nha. Đó, các bạn thấy ở đây tôi có hai cái mẫu name card đều là cái nền màu sáng hết nha, để cho dễ thí dụ thôi. Đó, cả hai mẫu này đều được in hai mặt hết nha. Cái này thí dụ đây là mặt trước này ha, và đây là mặt sau này. Đó, cái này cũng vậy, đây là mặt trước này, đây là mặt sau ha. Ok. Tôi sẽ thiết kế cái mẫu nhiều chi tiết này trước nha. Đó, để thiết kế cái mẫu này, thí dụ bây giờ tôi copy hai cái này đi để tôi ra làm mẫu. Rồi, Ctrl C để copy. Rồi, tôi tạo một cái trang mới. Tôi dán nó vào. Để nó tách biệt với cái kia cho dễ làm thôi chứ không có gì hết nha. Rồi, ok. Đây là cái mẫu. Rồi, tôi sẽ vẽ hình chữ nhật, một hình chữ nhật với kích thước là 90 và 55 ha. 90 ly và 55 ly.
Đây là kích thước của nó. Được chưa? Rồi, rồi. Bây giờ nè, ta sẽ vẽ cái nền trước đúng không? Vẽ cái này nè. Đó. Thì mình ước lượng thôi nha. Ước lượng thì dùng vẽ một line ha. Thí dụ như F5. Đại khái thôi nha. Đó. Đó, đại khái là như vậy đi. Được chưa? Rồi. Ok. Rồi, bây giờ dùng gì? Dùng Smart Fill Tool. Smart Fill. Rồi. Click vào đây là tôi có được cái màu này. Được chưa? Ok. Ha. Rồi xóa cái line này đi, không cần cái line này nữa. Được chưa? Bây giờ tôi chuyển sắc cho cái này. Tôi chuyển sắc. Rồi. Ok, đổi màu cho chỗ này. Lấy mẫu màu đi ha. Dùng công cụ lấy mẫu màu, lấy mẫu ngay đây luôn đi. Cho nó nhanh. Rồi, giống rồi ha. Rồi, còn phần trên. Rồi, dùng công cụ chọn. Chọn cái này. Nhấn phím cộng. Để có một cái nữa. Rồi, chúng ta lật nó. Nha. Lật. Và canh lề nó với cái hình chữ nhật. Canh lề top. Được chưa nào? Rồi. Cái nền này thì nó có màu vàng nhạt đúng không? Rồi, chúng ta dùng công cụ lấy mẫu màu luôn. Ở đây, đổ vào đây. Rồi, được chưa? Ok, chúng ta đã được cái mẫu nền. Rồi bây giờ tới chữ. Ha, dùng text tool. Tôi sẽ vẽ thật nhanh thôi nha. Tức là không có giống chi tiết như thế này đâu. Nha. Rồi mình sẽ sửa đổi sau, coi như mình lấy mẫu thôi. Thí dụ bây giờ tôi gõ chữ ABC trước đi ha. Rồi tôi có một cái. Rồi tôi có cái thứ hai là các cái chữ thường đi ha. Các chữ thường thí dụ như là ABC luôn đi. Rồi. Ok. Rồi tôi đại khái tôi canh cái chữ của nó đi ha. Cái phông chữ này là phông gì? Thí dụ bây giờ là đại khái vậy đấy ha. Rồi đưa lên đây màu đỏ đúng không? Rồi phông chữ này Arial. Ví dụ tôi cho nó nhỏ lại đi. Đậm. Canh giữa cho nó. Canh lề nó với cái này. C. Rồi. Còn đây là tôi lấy đại thôi nha. Bây giờ tôi làm thí dụ cho nó nhanh thôi nha. Đó. Ví dụ bây giờ là rồi, tôi thí dụ cho nhanh thôi nha. Đỗ đại vài cái tự thôi nha, cho nó lấy thí dụ thôi. Rồi. Ok, đây là cái chỗ này. Được chưa? Rồi, phông chữ của nó. Thế coi phông chữ này là cái gì? Rồi, ok, đây. Rồi, phông nó, chữ nó nhỏ lại đi. Thường thường là 10 thôi, chỗ này là thường thường phông 10 thôi nha. Rồi, ok, nó ngắn quá đúng không? Thì các bạn thêm chữ nhiều vô, có vậy thôi. Thí dụ thôi nha. Tôi làm láu cho nó nhanh thôi nha. Rồi, ok, được chưa? Rồi bây giờ ở dưới này tôi nhấn phím cộng, rồi có cái nữa nha.
Ok. Đây là canh giữa. Xóa bớt đi. Rồi. Rồi cái chỗ này là địa chỉ đúng không? Thì address go here. Tôi thí dụ thôi nha. Rồi canh lề giữa cho cái này. Rồi, được chưa? Chỗ này. Rồi, thí dụ đây là điện thoại. Cái này là canh trái. Left. Đây thì ok, đây thì canh phải nha, canh phải. Rồi. Đó, được chưa? Rồi, cái này đổi cái này lại là di động. Rồi, được chưa nào? Ha, chúng ta đã được cái mẫu nha, cái mẫu này nè, đó đại khái. Cái này nhớ bỏ nè, bỏ outline nha, no outline. Rồi, được chưa? Bây giờ còn cái gì? Còn hai cái này nè. Ha, thì các bạn lấy ở đâu? Ok, thì các bạn lấy ở đây. Text clip ở đây nha, clip. Ok, các bạn lấy ở đây. Rồi, các bạn vào phông nha, phông các bạn vào phông winding. Winding. Ví dụ winding các bạn coi nó có hay không nha. Thí dụ tôi coi winding 2 coi có không nha. Winding 2 có không? Không có ha. Rồi tôi lựa là winding thôi, normal. Đây có cái điện thoại ha. Ví dụ đây, các bạn lựa cái này rồi kéo nó ra. Rồi, chúng ta đã có cái điện thoại. Cái điện thoại này hơi khác chút nha, không sao hết. Rồi, chúng ta sẽ tính sau. Rồi, bây giờ cái cell phone này, cái cell phone này có lẽ là không có đâu. Nha. Bây giờ nếu không có, các bạn có thể lấy ở trên mạng nha. Thí dụ bây giờ tôi lấy ở trên mạng cho các bạn coi nha. Đây là hình thức lấy trên mạng. Đây, thí dụ bây giờ tôi có cái này rồi. Được không? Tôi tạm bỏ ở đây đi. Nha. Rồi, coi nhỏ lại. Được chưa nào? Ok, bây giờ tôi sẽ lấy cái icon của cái cell phone này ha. Thì tôi vào mạng tôi kiếm nha, vào mạng tôi kiếm. Thí dụ bây giờ tôi vào mạng tôi kiếm. Rồi, bây giờ tôi sẽ kiếm cái gì? Kiếm cái icon ha, icon của cell phone. Đây, ok. Các bạn tìm hình ảnh ha, hình ảnh. Thí dụ ok. Lấy hình này đi ha. Coi được không? Lấy hình này đi. Rồi, ok. Rồi copy image. Thử có về đây dán được không nha. Ok, được ha. Rồi, bây giờ chúng ta có cái hình này rồi. Giờ làm cách nào mà cho nó ra cái hình kia, có thành cái icon nha. Rồi ok, đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách lấy nó nha. Rồi ok. Chọn change bitmap.
Rồi, outline check nha. Rồi, thí dụ các bạn chọn logo đi ha. Thí dụ logo. Rồi, các bạn về đây sẽ có cái này ha. Rồi, các bạn chọn màu. Được chưa? Ví dụ chọn setting logo, color thì các bạn chọn color mode. Color mode thì các bạn chọn 2 màu thôi cũng được. Hoặc các bạn để RGB luôn cũng không sao ha. Thôi tôi chọn 2 màu. Black and white. Rồi, được chưa? Ok. Rồi, tôi sẽ kéo này ra. Đó. Ta có một cái logo rồi đó. Đó. Bây giờ muốn biết nó đúng là cái logo hay không nha. Đây rồi tôi tô màu cho nó nha. Thí dụ tôi tô màu. Rồi. Theo các bạn theo không ạ? Bây giờ tôi sẽ ungroup nó ra. Ungroup. Được chưa? Xóa bớt đi. Xóa bớt cái nào không cần thiết. Cái này không cần thiết, xóa bớt đi nè. Ở màu trắng này ok, màu trắng này để được đúng không? Rồi, ok. Chúng ta group này lại. Group lại. Được chưa? Xóa cái hình này đi. Rồi, tôi đã có cái logo ha. Được chưa? Được chưa nào? Ok, cái hình cái cell phone này nó hơi khác chút xíu nha, nhưng mà không sao hết. Đó là đại khái cái cách lấy và cách sửa đổi cái icon đó, ha. Hướng dẫn các bạn cách đó thôi. Đây là cái mẫu ở mặt sau đúng không? Chúng ta sẽ thiết kế mẫu mặt trước, group này lại hoặc không group, ta nhấn phím cộng. Move hướng phía sau. Được chưa? Để chúng ta làm phía sau. Phía sau cũng như thế thôi, phía trước nhé, phía trước cũng như thế thôi, đúng không? Rồi, các bạn bỏ này ra ngoài. Rồi, cái này vẫn như vậy ha. Cái này lên trên chứ. Ha. Chúng ta canh giữa. Được chưa? Rồi, bỏ bớt đi. Ví dụ vậy. Ok. Chỗ này là cái này nha. Phông chữ khác một chút nha. Thì các bạn sửa đổi nha. Thí dụ phông này là phông Arial thì các bạn sửa lại là Arial thôi. Tùy nha. Đó, nhỏ hơn chút xíu đi. Cho nó là 9 đi. Rồi, đây nó chính là vậy ha. Còn đây thì ok, các bạn cộng lên thôi thôi. Màu đen. Ok, cho em. Rồi, đây ha. Chắc cho nhỏ hơn một chút đi, 12. Rồi, được chưa? Rồi, chức vụ của các bạn nhé, chức vụ. Thì thí dụ chức vụ gì đó. Rồi, được chưa nào? Cái này thì giữ nguyên, đúng không? Cái này là giữ nguyên, phần dưới giữ nguyên. Ok, được chưa? Ha, rút nó lại. Rút lại. Rút lại. Được chưa nào? Rồi, đó, đại khái như thế này nha. Đây là cái mẫu thôi, là các bạn sửa đổi nha. Sửa đổi các bạn cái nội dung đó, các bạn sửa lại cho giống như thế này nha. Được chưa? Đó là cách làm một cái nha. Ok, chúng ta vừa vẽ xong một cái name card rồi. Chúng ta sẽ vẽ sang cái name card thứ hai nha. Name card này được cái thiết kế đơn giản hơn nha. Ở đây cái name card này, thấy không? Chúng ta sẽ vẽ tới cái name card này. Đó. Name card này được thiết kế đơn giản và bố trí theo cái chiều dọc nha. Và các bạn có thấy cái name card này có cái điểm gì đặc biệt không nào? Nó có một cái QR code nha. Đây là có cái QR code này. Đó. Và đây chính là cái mà tôi chắc là các bạn lần đầu nghe nói đến nha, khi thiết kế một cái name card nha. Chắc là ít người mà nói với các bạn là thiết kế name card mà
cái cách thiết kế name card mà cho cái barcode, cái QR code ở đây lắm nha. Nhưng chúng ta sẽ vẽ nền của cái name card này trước. Cũng giống như cái name card trước, tôi sẽ copy nữa. Ctrl C để copy và mở một cái trang mới nha. Mở một cái trang mới để tôi vẽ cho nó không có đụng chạm với cái kia. Ctrl V. Rồi, được chưa nào? Rồi, tôi sẽ vẽ cái này trước. Vẽ cái hình cái này trước. Rồi, được chưa? Rồi. Bây giờ muốn vẽ cái này thì tôi vẽ cái gì? Cũng vẽ cái nền trước, đúng không? Hình chữ nhật. Rồi, kích thước của nó là 55 và 90, đúng không? Rồi, đây là cái nền của nó nha. Rồi, bây giờ muốn vẽ những cái này thì sao? Cái này nè, ha. Thì chúng ta sẽ vẽ một cái hình vuông. Rồi, ok, xoay nó 45 độ. Rồi, được chưa nào? Rồi, canh lề nó nha. Canh lề nó với cái này. Nhấn Y và C để canh lề cho nó nha. Bây giờ canh làm sao cho nó là ngoại tiếp với cái hình này. Đại khái thôi nha, không có cần chính xác lắm đâu. Rồi, đại khái là như vậy thôi nha. Rồi, bây giờ chúng ta dùng lệnh contour. Rồi, đây, contour. Hoặc contour nó vào trong. Contour nó vào trong. Chọn cái này, chọn cái contour offset nó là 10mm đi ha. 10mm. Enter. Rồi, và cái bước của nó đi. Cái bước của nó là tôi cho nó là tới tâm luôn đi. Ha, to center. Rồi, ok. To center. Được chưa? Rồi, ok. Coi như tôi đã vẽ cái này rồi. Nhấn Ctrl K để rã cái khối này, cái khối contour này ra nha. Ctrl K. Rồi, được chưa? Rồi, tôi chọn những cái group này nè, cái group của cái contour này nè và ungroup all đó. Ungroup all. Rồi, cái hình ngoài này là cái nền, chúng ta bỏ hình này đi, không cần thiết cái hình này. Cái hình này bỏ đi, cái tâm này nữa cũng bỏ đi. Rồi, cái hình này, chọn cái hình này nè, ha. Cái hình trong này và cái này. Rồi tôi combine nó lại. Tô màu thử coi đúng không nha. Được một cái rồi ha. Rồi, ok. Chọn cái này và cái này. Combine lại. Tô màu thử coi đúng không. Ok, đúng ha. Rồi, bây giờ tôi sẽ tô chuyển sắc cho hai cái mẫu này sao nó tương đối nó giống cái này nha. Rồi tô chuyển sắc, dùng công cụ tô chuyển sắc. Tô chuyển sắc cái hình ngoài trước đi ha. Hình ngoài trước. Nha. Rồi đổi màu cho nó. Ví dụ màu chỗ này. Ok, tôi lấy mẫu màu để cho nhanh ha. Rồi, được chưa? Được một cái ha. Rồi cái thứ hai thì dễ rồi. Cái thứ hai thì tôi chọn nó. Chọn cái này. Và chọn copy. Ha. Copy fill. Copy fill với cái này. Rồi, được chưa? Đổi màu. Nha, tôi đổi màu. Chọn cái này, đổi màu. Ok, tôi chọn này đi. Được chưa? Bây giờ chỉnh lại chút xíu. Chỉnh lại chút xíu ha. Rồi, cái này cũng thế. Chỉnh lại chút xíu. Được chưa nào? Rồi, còn cái này thì lật đi ha. Được chưa? Rồi. Ok ha. Hai cái này chúng ta bỏ nét hết. Rồi. Chọn cái này và cái này rút lại. Rồi sao nữa? Object, Power Clip, Place Inside Frame.
cho vào đây. Ok, được chưa? Các bạn thấy được chưa? Chúng ta đã có cái frame rồi nha, cái nền rồi đó, được chưa? Xong cái nền. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nhập cho nó đủ cái này nha. Cái này đó thì chúng ta cũng vậy đi ha. Chúng ta sẽ nhập cho name go here ha. Ở đây chắc nó khoảng chừng 16. Được chưa nào? Ha. Còn cái này là cái logo nha. Cái này là cái logo của công ty người ta đó nha. Cái này là logo nè. Đó, thì chúng ta có thể ghi là logo ha. Cái này đi. Đúng không? Cái này là cái logo. Rồi, logo. Cái này cũng thế, president phải không? Rồi, tương tự như thế, chúng ta có cái này. Rồi, chúng ta có cái này đi, address, đúng không? Tôi thí dụ thôi nha. Cho giãn hàng ra chút. Được chưa? Rồi, coi tình hình tạm ổn rồi nha. Được chưa? Bây giờ chúng ta tới mấy cái này. Cái phone thì vừa rồi chúng ta cũng có biết cách lấy rồi đúng không? Tạm thời chúng ta lấy cái phone đó đi. Hoặc là chúng ta lấy trên mạng luôn đi ha. Lấy trên mạng luôn một loạt đi. Bây giờ thí dụ tôi lấy trên mạng. PNG. Rồi, hình này nó cho nha. Ok, cho là dễ rồi. Rồi chúng ta cũng tiếp tục làm check bitmap. Logo. Rồi, ok. Rồi chúng ta có logo rồi đó ha. Thu nhỏ nó lại. Xóa này đi. Rồi, ok, cho về đây. Được một cái ha. Đại khái là các bạn sẽ kiếm hai cái hình nữa ở đây. Cái hình cái phone chúng ta có rồi đúng không? Ví dụ như cái phone đi, chúng ta lấy cái hình của cái cũ này đi. Của cái này nè. Ha. Ctrl C. Về đây. Ok, về đây chúng ta còn Ctrl V. Được chưa? Được một cái. Còn cái này thì chúng ta hình như có ở trong Winding nha. Có trong Winding. Nếu mà có trong Winding thì chúng ta lấy trong Winding.
Binding cái này ha, đây nó là cái này, được chưa? Cái địa chỉ đó nha, cái icon của cái địa chỉ đó, được chưa nào? Ok, được rồi ha, coi như chúng ta được một cái, được chưa? Bây giờ chúng ta sẽ thiết kế sang cái này, chúng ta sẽ thiết kế sang cái mặt lưng, vừa rồi mặt trước rồi nha, logo bây giờ mặt lưng, ví dụ còn cái này chúng ta copy lại để có cái mặt lưng để qua đây, được chưa? Ok ha, cái này thì logo ở đây, nhưng mà cái company này ha, cái này là company nha, company name, chúng ta đổi lại. Rồi, cái này là slogan nha. Ok, tạm được đi ha, được chưa? Phông chữ này lớn một chút, được chưa? Còn cái này bỏ, đúng không? Chữ này bỏ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tới cái phần quan trọng nhất của cái bài này. Rồi, đó. Rồi, tới phần quan trọng nhất các bạn thấy nè. Ha, phần đặc biệt nhất của bài này chính là cái này, tức là cái QR code. Nha. Vậy QR code là cái gì nào? QR code là viết tắt của Quick Response Code. Tạm dịch nó là cái mã phản hồi nhanh. Đây là một cái dạng thông tin được mã hóa để hiển thị sao cho máy nó có thể đọc được. Nó gồm có những ô vuông màu đen ở trên cái nền trắng các bạn thấy này. Nó gồm các cái ô vuông, thấy không? Ô vuông đen trên nền trắng. Nó có thể chứa các cái thông tin như là các cái link của website này, hay là các cái thông tin để mà mô tả hay là giới thiệu của một cái sản phẩm nào đó, vân vân nha. Rồi, QR code á, nó cho phép quét và đọc mã bằng các cái thiết bị như là các cái máy đọc mã vạch này, hoặc là các cái điện thoại mà có camera, và các điện thoại này có cài các cái ứng dụng để quét mã. Hiện nay cái QR code đó, nó đang dần dần thay thế cho cái mã vạch truyền thống. Cái mã vạch truyền thống mà chúng ta còn thường gọi nó là barcode đó nha. Các bạn thấy hay ở trong cái siêu thị mà có cái barcode để người ta tính tiền đó nha. Đó. Giờ QR code nó đang dần dần nó thay thế cái barcode đó. Nha. Bởi vì sao? Bởi vì barcode chỉ chứa được có 20 ký tự số thôi. Cho nên cái lượng thông tin của nó rất là ít. Còn QR code thì nó có khả năng nó chứa trên 7.000 cái ký tự số lận. Nói chính xác là nó chứa được 7.089 ký tự số. Và còn ký tự chữ nữa. Ký tự chữ thì nó chứa được hơn 4.000 ký tự chữ nha. Nên cái lượng thông tin của nó truyền tải sẽ rất là nhiều. Kích thước của cái QR code nó cũng nhỏ hơn cái barcode rất là nhiều. Cho nên nếu mà in trên cái sản phẩm hoặc là in trên cái name card thì nó sẽ nhỏ gọn và nó thẩm mỹ hơn, nó đẹp hơn nha. Cái QR code thường được các cái doanh nghiệp nó sử dụng trong cái kinh doanh của họ. Tuy nhiên chúng ta cũng có thể tự tạo được một cái QR code riêng để ghi cái thông tin của mình cho người khác. Ở trong trường hợp này đó, chúng ta tạo cái QR code để lưu được nhiều cái thông tin hơn ở trên một cái name card có một cái kích thước rất là nhỏ. Đó là lý do tại sao cái name card này các bạn thấy nó nhỏ vậy đó, nó đơn giản và nó nhỏ, nhưng mà nó chứa được nhiều cái thông tin hơn cái name card mà vừa rồi chúng ta thấy chúng ta làm ở lần trước là nó ghi rất nhiều thông tin, nhưng mà cái này nó nhỏ mà nó chứa được nhiều thông tin hơn. Lát các bạn sẽ thấy nó chứa nhiều thông tin cỡ nào nha. Rồi. Có nhiều cái trang web cho phép các bạn tạo một cái QR code riêng cho các bạn lắm. Thí dụ như trang web này, tôi sẽ vào trang web này. Ok, thí dụ như tôi vào trang web này, các bạn thấy trang web là qrstuff.com nha. Đây là trang web này. Nó cho phép các bạn tạo một cái QR code riêng cho các bạn thấy không? Nó có rất nhiều cái để làm. Thí dụ như các bạn có thể lưu cái địa chỉ website vô đây nè, ha. Rồi các bạn có thể lưu nguyên một cái PDF file ở trong đây nè, hoặc các bạn có thể lưu hình nè, audio file nè, tức là các file âm thanh
cũng có thể lưu được, video file cũng có thể lưu được nha. Đó. Rồi thí dụ như các bạn lưu business card này nha. Thí dụ bây giờ các bạn nhấp vào business card. Đó. Thì các bạn thấy này, cái thông tin của nó sẽ rất là nhiều. Thí dụ bây giờ các bạn create your now, tức là các bạn tạo cái name card của các bạn. Các bạn sẽ thấy nó có rất là nhiều cái thông tin nó đưa ra. Đây, các bạn thấy không? Thông tin nó đưa ra rất là nhiều. Đó. Nhưng mà tôi không có cần những cái thông tin này, tôi không có làm. Tại vì cái trang web này nó đòi hỏi các bạn phải tạo một cái tài khoản. Mặc dù là tài khoản nó là free thôi, nhưng mà nó hơi rắc rối chút xíu nha. Cho nên là tôi không cần cái này. Và tôi sẽ giới thiệu với các bạn một cái website nó đơn giản hơn nha. Đơn giản hơn. Nó không cần tạo tài khoản, cũng có thể tạo được một cái QR code cho riêng mình nha. Nhất là đối với các bạn thì nó lại giao diện tiếng Việt nữa nha. Thì lại càng dễ nữa. Đó là trang rồi Việt VIQR Code Generator.com. Này, khi các bạn vào cái trang web này thì đây là cái màn hình của nó nha. Các bạn thấy không? Nó cũng cho các bạn lưu cái địa chỉ trang web nè. Đó, các bạn tạo được cái vcard này, tức là cái name card của các bạn đó. Bạn văn bản được này, email được này, đó cũng rất là nhiều lắm. Mà thí dụ ở đây thí dụ đây là mình đang làm cái vcard ha, tức là cái name card đó. Tôi nói thí dụ thôi nha. Rồi. Ok, giờ tôi sẽ tạo một cái thông tin để tôi lưu trong cái name card cho các bạn coi nha. Rồi, thí dụ tôi nhấp vào vcard. Ok, các bạn thấy không? Nó cho chúng ta hiện rất là nhiều. Thí dụ bây giờ tôi tạo một cái cho tôi lấy là James. Rồi họ là Nguyễn. Được chưa? Rồi số di động tôi muốn ghi thì ghi, không ghi thì thôi nha. Đó. Rồi số điện thoại cũng vậy, email cũng vậy, tên công ty, thí dụ bây giờ tôi ghi tên đường, tên giấc này kia, thí dụ như là ok. Rồi, vậy đi ha. Đại khái thôi. Được chưa? Rồi, ví dụ tôi ghi lại mấy cái thông tin này thôi nha. Rồi tôi sẽ nhấp vào cái gì? Tạo mã QR. Tạo mã QR. Rồi, nó đang tạo cho tôi ha, tạo xong chưa? Rồi, ok, tạo xong rồi nha. Ví dụ nè, ở bên này các bạn thấy không? Các bạn chọn nha, muốn có logo hay không hay cái gì nha, không cái gì đó không, nhưng mà tôi không nha, tôi tải xuống thôi. Tôi tải xuống. Rồi, ok. Tải. Rồi, ok, tôi vô trong ấy coi có chưa nha. Ctrl A. Đây là cái ấy của tôi ha. Rồi thí dụ import thử nha. Ví dụ như đây, ok. Import. F4. Đây là cái ấy của tôi. Được chưa? To quá. Cho nhỏ lại đi. Thường cái này nó không có lớn đâu nha. Cái kích thước của nó không có lớn đâu. Kích thước của nó bây giờ thí dụ tôi cho nó là, bây giờ tạm thời tôi cho nó là 50 trước đi. Rồi, cho nó pi vào giữa trang để tôi dễ làm việc nha. Đây, nó đây. Được chưa? Ok, nó đây ha. Rồi, nó sẽ nằm đây đúng không? Đây, nó sẽ nằm đây. Thì thường á, nó khoảng 20 thôi nha. Thường nó khoảng 20 rồi. Thường thôi. Ok. Rồi, tôi cho nó vào đây. Được chưa nào? Đó, tôi đã có một cái QR code rồi đó. Mà trong này nó lưu giữ những cái gì? Nó lưu giữ những cái vừa rồi tôi khai báo đó. Ha, họ, tên và địa chỉ. Thấy không? Tôi đâu có cần ghi ở đây. Đúng không? Tôi không có cần ghi cái tên tôi hoặc là địa chỉ ở đây, mà ở cái mặt sau của cái này cũng có. Nếu mà người ta quét cái QR code này. Được chưa nào? Rồi. Ok ha. Nhưng mà bây giờ nè, còn một cái vấn đề nữa. Nếu mà thấy cái QR code này đó, khách hàng của các bạn đó, nhiều khi người ta lại theo phong thủy ghê lắm nha. Nhưng mà nếu thấy cái QR code này nó có cái màu đen không hợp với phong thủy của khách hàng, hoặc là khách hàng muốn thay đổi, đúng không? Đó. Hay là cái thiết kế của name card nó không thích hợp với cái màu này nha. Các bạn có thể đổi màu cho nó. Nhưng mà nên nhớ này,
trước khi mà các bạn ấy đó, các bạn làm ơn quét lại cái QR code này coi nó có hoạt động đúng không nha. Đó. Rồi bây giờ thí dụ tôi đổi màu cho nó thì sao? Giờ tôi muốn đổi màu cho nó. Thí dụ thôi nha. Giờ tôi đổi màu cho nó thì bằng cách nào? Nha. Người khách hàng người ta nói họ không thích màu đen mà họ muốn cái màu xanh cơ. Nha. Thì bây giờ chúng ta sẽ đổi màu cho nó. Ok. Rồi cách đổi màu của nó như sau. Nha. Các bạn chọn cái QR code này nha thì cũng vào Change Bitmap, Outline Change nha. Và các bạn chọn là Line Art nha. Chọn Line Art. Rồi, được chưa nào? Rồi, ở cái phần mà cái tab setting này nè, cái tab setting này nè, các bạn kiểm lại nha, outline và line art nha. Cái phần detail này nè, cái phần detail này, các bạn cho nó lên tối đa đi ha, tối đa là 100 luôn, được chưa? Rồi, nhưng mà các bạn thấy nó vẫn không giống đúng không? Tại vì sao? Rồi các bạn qua màu các bạn sẽ biết color, màu nó đang là RGB, nó ba kênh màu lận, các bạn cho nó trở thành black and white thôi, hai màu, chỉ có đen và trắng mà thôi nha. Number of color 2 thôi. Rồi sort by frequency, được chưa nào? Bây giờ chúng ta sẽ phóng to nó lên để chúng ta kiểm lại nha. Phóng to lên, chúng ta kiểm lại. Các bạn lưu ý đó là kiểm lại ở những cái chỗ này nè nha. Rồi dùng cái hand tool này nữa nè, dùng hand tool để các bạn move, các bạn kiểm lại. Các bạn lưu ý kiểm những chỗ này nè, coi nó đúng hay không nha. Những cái chỗ mà nó nhiều cái hình này nè. Đó, nhớ kiểm lại nha. Chứ không thôi ấy trong xuôi một cái nó không có work, cái mất công lắm. Đúng rồi ha. Ok, tương đối rồi, đúng không? Rồi, nếu mà đúng rồi đó thì mà các bạn nên nhớ nha, đây nó có hai màu nha, đen và trắng, chỗ này trắng nè, các bạn thấy không? Chỗ này trắng và đen nha, còn cái chỗ này là hình trong suốt nha. Ok, nếu thấy đúng rồi chúng ta nhấp ok. Rồi, tôi đã có một cái đó rồi, move ra bên cạnh nè, nó đây nè. Đó, còn cái hình gốc đây nha, còn cái hình này nó ở đây. Ok, bây giờ muốn đổi màu cái này thì sao? Cái này hiện thời nó có hai màu đen và trắng đó. Các bạn không biết chỗ nào đen chỗ nào trắng hết, thì cái cách đơn giản là như thế này. Các bạn vẽ một cái hình vuông, cái hình vuông, cái kích thước của nó bằng với cái này. Kích thước vừa rồi chúng ta định là 20 đúng không? Ok, tôi cho nó là 20. Cái này nè, 20. Rồi tôi tô cho nó một màu thôi sao ha? Thí dụ tôi tô màu này. Rồi tôi canh lề nó với cái này. Rồi nhấn Y, nhấn C. Rồi nó đang ở trên đúng không? Rồi tôi shift page down cho nó về phía sau. Các bạn thấy không? Đó. Nó có những chỗ màu trắng. Bây giờ chúng ta sẽ đổi cho nó. Đổi màu. Chúng ta sẽ đổi màu. Rồi, chúng ta ungroup cái này ra. Ungroup all. Và kiếm những cái chỗ nào màu trắng á, chúng ta xóa đi. Ok, xong ha. Bây giờ chúng ta group cái này lại nè. Giờ nó chỉ còn màu đen không á. Group lại. Rồi, ok, còn cái này thì sao? Chúng ta đổi màu trắng cho nó. Màu trắng, bỏ nét. Bỏ nét, group nó lại. Group nó lại. Rồi sao nữa? Chúng ta thay thế vào cái này. Đúng không? Tại cái này nó có thể không đổi màu được. Cái này chúng ta đổi màu được nha. Nhưng mà trước tiên các bạn khoan xóa cái này nha. Các bạn bỏ nó ra bên ngoài trước ha. Rồi các bạn cho nó vào đây. Nhấn C cho nó chắc chắn nó vào giữa. Move nó lên một chút. Được chưa nào? Ok. Rồi. Các bạn làm ơn quét lại cái barcode này coi cái điện thoại của các bạn có nhận được cái barcode này không nha. Nó đưa ra thông tin đúng hay không. Nếu mà đúng rồi đó thì các bạn có thể đổi màu cho nó nha. Ví dụ bây giờ khách hàng yêu cầu đổi màu xanh. Ok, tôi có màu xanh cho nó. Được chưa nào? Ok, được rồi ha. Đó, tôi đổi màu cho nó được rồi. Khi mà đổi màu xong á, thì các bạn cũng làm ơn lấy điện thoại quét lại cho nó một cái coi nó đọc được không nha. Tại vì á, như thế này nè, nhớ check lại nha. Tại vì có một số màu đó, cái máy quét là khó nhận ra nó lắm. Nha, khó nhận ra một số màu. Máy quét khó nhận ra một số màu. Cho nên các bạn phải check lại. Rồi, nhưng nói vậy thôi nha. Đây là màu mè thêm thôi. Nên nếu mà không có thực sự cần thiết á,
Các bạn hãy cứ để màu mặc định của nó là màu đen và màu trắng. Được chưa nào? Ok. Chúng ta đã tìm hiểu xong cái cách thiết kế một cái name card với QR code rồi ha. Và nếu thấy chia sẻ này hữu ích thì các bạn hãy like, subscribe và nhớ nhấn cái icon cái chuông nha, để nhận thông báo khi có bài mới. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.